Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái món bánh nếp làm theo cái kiểu này. Mình thấy nhanh gọn, không có cần nhồi bột, không cần nắng bánh gì hết, mà bánh mình để ăn 2 đến 3 ngày vẫn ngon luôn á. Lớp bột thì mềm dẻo, kết hợp thêm nhân thịt đậm đà nữa, ngon mà dễ. Bây giờ mời các bạn cùng xem nha. Đầu tiên thì mình dùng ở đây 100g bột gạo, bên đây là 250g bột nếp nha. Tổng cộng hai loại bột là 350g, một muỗng canh đường, muỗng cà phê muối, nước cốt dừa hay là nước lọc thì mình dùng ở đây là 400ml. Sẽ cho hết muỗng canh đường, thêm muối vô nè. Rồi các bạn sẽ cho hết 100g bột gạo nha, cùng với 250g bột nếp. Mình sẽ cho cái nước cốt dừa vô. Nước cốt dừa vô thì cái bánh của mình nó béo ngon. Còn các bạn không thích béo thì cũng có thể thay nước lọc. Cái bánh nếp này thì cũng không có quan trọng là có nước cốt dừa hay là không, thì mình cứ trộn đều lên. Nước cốt dừa thì mình để nhiệt độ bình thường, không có cần nóng, tại vì cái phần bột này là mình đổ bằng khuôn, cho nên là cũng không có cần bột nó đặc quá. Trộn xong thì mình thấy cái hỗn hợp bột của mình nó mịn vậy nè, nó mịn, nó giống như là kem vậy đó, thì bột của mình nó mới ngon nha. Còn nếu mà các bạn thấy nó hơi khô thì cũng có thể thêm chút xíu nước cốt dừa. Còn nếu mà thấy nó hơi mà nhão quá, các bạn cũng có thể cho chút bột nếp. Tiếp theo mình dùng ở đây một chén thịt nạc là 250g nấm mèo và nấm hương thì mình ngâm nước trước cho nó nở nha. Hai loại này mình dùng là 50g. Một muỗng canh tôm khô, ngâm nước nở mềm luôn. Hai cái loại nấm này thì các bạn sẽ băm sơ sơ nó ra cho nó nhuyễn nhuyễn thì chút nữa mình cho vào trong nhân, nó sẽ đều với phần thịt, tại vì thịt của mình là dùng thịt nạc xay. Mình phi thơm 2 tép tỏi, rồi xong rồi cho nó vàng thơm lên. Các bạn sẽ cho cái phần nấm vô mình xào ha. Xào nấm trước cho than nấm nó dậy mùi thơm lên. Xào sơ qua thôi, không có cần kỹ quá đâu. Xong rồi các bạn sẽ lấy chén thịt mình cho vô mình xào. Cái phần thịt mình dùng là thịt nạc vai hay là thịt nạc dăm nó sẽ có cái độ mềm hơn, chứ đừng có dùng thịt nạc không, nó hơi bị khô, cái phần nhân ăn nó không ngon đâu. Và mình nêm gia vị ha. Mình thêm vào đây một muỗng canh đường, một muỗng cà phê hạt nêm, thêm chút muối, tiêu xay, cho hành lá vô luôn, hành lá sắc nhỏ. Trộn đều tất cả lên cho gia vị nó ngấm đều hết vào trong nhân. Thì phần nhân mình xào sơ qua vậy là được rồi, tại vì bánh mình còn hấp nữa. Quay trở lại bột, bây giờ các bạn khuấy đều lên. Bột của mình nó lỏng và nó sệt sệt cái bột rất là mịn luôn. Và mình dùng cái khuôn silicon thì không có cần hấp nóng, mình chỉ cần thoa lớp dầu. Khuôn này là cái khuôn chịu nhiệt và nó chống dính nữa, làm thấy cũng tiện. Các bạn sẽ cho một lớp mỏng thôi ha. Mình sẽ rải đều hết những cái khuôn này, mình dùng 10 khuôn cho một lớp mỏng để chút nữa mình cho nhân vô, phần nhân nó nằm ở giữa Rồi các bạn sẽ bắt lên trên bếp ha. Mình sẽ đem mình hấp sơ cho nó dính lại. Chỉ cần hấp 5 phút thôi là cái lớp bột của mình nó sẽ đặc Đủ thời gian thì các bạn tắt bếp một cái ha. Rồi mình nhắc nó xuống. Mình sẽ thấy cái lớp bột nó đặc, nó không có chảy nữa. Bây giờ các bạn sẽ lấy nhân mình cho vô. Vậy là nhân nó nằm ở giữa. Mỗi một cái bánh mình múc một muỗng nhân nha, muỗng dung luôn, để cái bánh của mình nó vừa bột và vừa nhân. Phần nhân này nếu mà các bạn thấy mình thích cho nó gọn gàng nằm ở giữa luôn thì các bạn có thể vo cho nó tròn thành cái viên rồi cái mình cho vô ở giữa cái khuôn, thì chút nữa cái bánh ra nó sẽ nằm ở giữa khuôn luôn. Rồi bây giờ mình sẽ gót thêm một lớp bột lên trên, và lớp bột này thì phải gót cho nó đầy khuôn luôn nha. Mình thấy làm kiểu này nhanh nè, không có cần nhồi bột, không có cần dùng nước ấm luôn, mà bột nó có nước cốt dừa, nó bóng và trong bột nó cũng mềm mịn hơn nữa. Một chút ăn nó béo nước cốt dừa, lạ miệng và ngon hơn so với bánh ít trần.
Gót xong hết thì các bạn sẽ chất con tôm khô mình ngâm nở á, cho lên trên mặt để tạo thêm á, cái độ hấp dẫn cho bánh. Thay vì á, mình cho nó nằm ở giữa như thì để trên mặt nó sẽ ngon hơn. Cuối cùng á, thì một ít hành lá lên trên mặt cho nó thơm. Rồi, bánh mình đã làm xong 10 cái khuôn bánh. Bây giờ bắt lên trên bếp nha. Mình sẽ đi hấp tiếp, bật bếp lên. Các bạn sẽ hấp cái bánh này với mức lửa trung bình thôi, đừng có hấp lửa cao. Trong vòng 15 cho đến 20 phút là nó chín. Mình hấp này á, là khoảng 15 phút thôi nha, với lửa trung bình. Cái lớp bột nó trong vậy nè là mình thấy nó chín rồi đó. Rồi bây giờ sẽ nhắc nó xuống. Bánh này á, các bạn để cho nó nguội bớt một chút là mình ăn ngon rồi, không có cần phải để nguội quá ha. Mình thấy á, cái lớp bột á, nó có pha thêm bột gạo cùng với nước cốt dừa, nên là bột của mình nó dẻo và nó mềm, béo ngậy nữa. Ngoài ăn không á, thì các bạn cũng có thể kết hợp với rau cải, rau thơm, rồi á, kết hợp thêm nước mắm chua ngọt nữa, ăn á, nó sẽ ngon hơn, nó không có bị ngán. Khuôn này á, thì dễ lấy lắm, bánh còn ấm nóng mình lấy cũng dễ. Còn nếu các bạn hấp cái khuôn nhôm á, thì chờ cho nó nguội hẳn nha, thì mới lấy bánh ra nó mới chóc. Nước mắm chua ngọt nè, nước mắm này á, thì mình có làm rồi, sẽ để đường link ở phần mô tả, các bạn có thể tham khảo. Hoặc là mình pha tỷ lệ 1 mắm 1 đường, 2 nước sôi, thêm chanh tỏi ớt băm nữa. Bánh rất là ngon ha, lớp bột mềm mại nè, không có bị cứng. Nhìn nó cái có nước cốt dừa thấy nó bóng. Bánh hấp ở trong khuôn á, thì nhìn nó sẽ đẹp hơn, nó không có bị chảy xệ, không có cần dùng nước ấm. Cho thêm một ít rau cải và rau thơm sắc nhỏ nữa. Rồi xong rồi đó, các bạn sẽ chan thêm nước mắm vô ha. Ăn giống như bánh ít trần mà làm cái kiểu cấp tốc, không có cần nắn từng cái viên bánh luôn, chỉ cần có cái khuôn hoặc là các bạn có những cái chén nhỏ nhỏ đó, mình thoa dầu rồi cái mình cho vào mình hấp cũng được luôn. Mời các bạn cùng thưởng thức nha. Bánh nếp phần nhân thì có nấm nó giòn giòn sực sực, thơm phức, kết hợp với nước cốt dừa trong bột á, nó béo béo và bột nó mềm mịn, ăn ngon lắm. Thì ngoài ăn rau cải các bạn ăn không cũng ngon luôn. Đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng nha. Đừng quên đăng ký kênh để nhận các video mỗi ngày, xem kênh ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.